Salut, bienvenue à notre chaîne podcast de Viti Rouge et aujourd'hui je vais vous faire un épisode de prononciation mais en retenant le vocabulaire essentiel pour le niveau A1. Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm cho các bạn một tập podcast liên quan tới từ vựng dành cho A1. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với phần từ vựng và từ âm thì chúng ta có thể tạo ra từ nhiều từ thì chúng ta có thể tạo thành câu. Je vais diviser en petits groupes et pour chaque groupe je vais vous donner une photo ou une image et donc on va essayer de ne pas trop noter plus de vietnamien sur l'image ou sur le tableau de vocabulaire. Ở đây mình sẽ chia các cái từ thành các cái nhóm và trong mỗi nhóm thì mình sẽ cho các bạn một cái hình ảnh minh họa. Và ý tưởng ở đây là chúng ta sẽ hạn chế ít nhất có thể viết hay là ghi chú bằng tiếng Việt vào đó. Vậy các bạn sẽ không có học trên một cái bảng mà quá nhiều từ tiếng Việt, học và chỉ đọc tiếng Pháp rồi đọc tiếng Việt bên cạnh. Nhưng mà đây chúng ta sẽ có cái hình minh họa và từ hình minh họa đó thì các bạn có thể nắm được trực quan luôn cái từ tiếng Pháp là gì. Alors, dans la deuxième partie, on va apprendre le vocabulaire sur le sujet des jours, des mois et des saisons de l'année. Tout d'abord, đầu tiên chúng ta sẽ học về ngày trong tuần, tháng trong năm và mùa trong năm. Alors, je fais pour 4 fois comme d'habitude. Mình sẽ đọc cho các bạn từ trên xuống dưới và 4 lần. Như trong tập trước chúng ta đã làm. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, l'hiver, le printemps, l'été, l'automne. Các bạn lưu ý là mình sẽ đọc đi một vòng theo chiều kim đồng hồ, bắt đầu từ chữ l'hiver. Pour la deuxième fois. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, l'hiver, le printemps, l'été, l'automne. Pour la troisième fois, cho lần thứ ba. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, l'hiver, le printemps, l'automne, l'été. Et pour la quatrième fois, on va faire très vite. Và lần thứ tư thì chúng ta sẽ đọc nhanh. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. L'hiver, le printemps, l'été et l'automne. Và là c'est tout. Như vậy các bạn có đầu tiên là những ngày trong tuần, les jours de la semaine, từ thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật. Các tháng trong năm thì chúng ta sẽ bắt đầu từ tháng 1, tháng 2, tháng 3, tháng 4, tháng 5, tháng 6, tháng 7, tháng 8, tháng 9, tháng 10, tháng 11 và tháng 12. Thì các bạn thấy là tháng 9, tháng 10, tháng 11 và tháng 12 thì khá là giống tiếng Anh. Rồi còn tháng 1 cho tới tháng 8 thì nó có một số các cái sai khác và các bạn cần phải chú ý trong cách đọc, trong cách phát âm để không có bị nhầm lẫn. Đối với 4 mùa thì chúng ta sẽ có mùa đông là l'hiver, mùa xuân là printemps, mùa hè là l'été và mùa thu là l'automne.
Maintenant, on va faire le vocabulaire du corps de l'homme. Tiếp theo chúng ta sẽ có các cái từ vựng về các bộ phận trên cơ thể người. Và vậy thì chúng ta sẽ có là đi từ trên tóc xuống chân, rồi lại đi từ chân ngược lên trên đằng đầu. Je fais pour la première fois, mình sẽ đọc lần đầu tiên thì chậm. Des cheveux, un œil, des yeux, une oreille, nếu đọc nối là une oreille, un nez, une main, un doigt, un pied, une jambe, un ventre, un bras, une bouche, une tête. Pour la deuxième fois, cho lần thứ hai. Des cheveux, un œil, des yeux, une oreille, un nez, une main, un doigt, un pied, une jambe, un ventre, un bras, une bouche, une tête. Và lần thứ ba thì chúng ta sẽ đọc nhanh hơn. Pour la troisième fois. Des cheveux, un œil, des yeux, une oreille, un nez, une main, un doigt, un pied, une jambe, un ventre, un bras, une bouche, une tête. Pour la quatrième fois, cho lần thứ tư. Des cheveux, un œil et des yeux, une oreille, un nez, une main, un doigt, un pied, une jambe, un ventre, un bras, une bouche, une tête. Ensuite, on va faire le vocabulaire sur le caractère. Tiếp theo chúng ta sẽ học các cái từ vựng về tính cách. Je fais une fois. Sympathique, antipathique, heureux, heureuse, malheureux, malheureuse, romantique, gai, gai, triste, drôle, sérieux, sérieuse, agréable, sociable, timide, nerveux, nerveuse, gentil, gentille, méchant, méchante. Encore une fois. Sympathique, antipathique, heureux, heureuse, malheureux, malheureuse, romantique, gai, gai, triste, drôle, sérieux, sérieuse, agréable, sociable, timide, nerveux, nerveuse, gentil, gentille, méchant, méchante. Troisième fois. Sympathique, antipathique, heureux, heureuse, malheureux, malheureuse, romantique, gai, gai, triste, drôle, sérieux, sérieuse, agréable, sociable, timide, nerveux, nerveuse, gentil, gentille, méchant, méchante. Et pour la dernière fois, on va faire très vite. Và lần cuối cùng chúng ta sẽ đọc nhanh. Sympathique, antipathique, heureux, heureuse, malheureux, malheureuse, romantique, gai, gai, triste, drôle, sérieux, sérieuse, agréable, sociable, timide, nerveux, nerveuse, gentil, gentille, méchant, méchante. Ensuite, on va faire le vocabulaire sur les parties de la maison. Tiếp theo chúng ta sẽ có là các cái phần ở trong một cái căn nhà.
Và đây thì các bạn sẽ có tầng 1, tầng 2, tầng 3 nè. Rồi các cái phòng nè. Rồi hoặc là các cái cửa hay lối ra nè. Rồi có thể là một số các cái đồ vật trong nhà. Chúng ta sẽ đi từ các cái chữ màu hồng, sau đó đến các cái chữ màu xanh, dương, và cuối cùng là các cái chữ màu đen ở trong hình. Và chúng ta đi từ trên xuống dưới. Đầu tiên là các cái chữ màu hồng. Deuxième étage, rez-de-chaussée, cave. Deuxième étage, rez-de-chaussée, cave. Deuxième étage, rez-de-chaussée, cave. Deuxième étage, rez-de-chaussée et cave. Như vậy, ở đây là tầng 2 nè, tầng trệt nè và tầng hầm. Tiếp theo chúng ta sẽ có các cái từ màu xanh và đi từ trên xuống dưới. Chambre, salon, entrée, chambre. Salle de bain, entrée, cuisine. Chambre, salon, entrée, chambre. Salle de bain, entrée, cuisine. Chambre, salon, entrée, chambre. Salle de bain, entrée, cuisine. Chambre, salon, entrée, chambre, salle de bain, entrée et cuisine. Và chúng ta sẽ có lần lượt các từ là chambre là phòng. Chambre là phòng mà phòng ngủ các bạn. Salon là phòng khách. Entrée là cái lối vào. Là salle de bain là phòng tắm. Entrée là lối vào. Cuisine là nhà bếp. Và cuối cùng chúng ta sẽ có các cái từ màu đen ở trong hình. Armoire, bibliothèque, fauteuil, escalier, porte, armoire, tapis, lit, lavabo, porte, escalier, machine à laver, cuisinière, table, armoire. Pour la deuxième fois, armoire, bibliothèque, fauteuil, escalier, porte, armoire, tapis, lit, lavabo, porte, escalier, machine à laver, cuisinière, table, armoire. Lần thứ ba, armoire, lit, bibliothèque, fauteuil, escalier, porte, armoire, tapis, lit, lavabo, porte, machine à laver, table, cuisinière, armoire. Và lần cuối cùng, armoire, bibliothèque, fauteuil, escalier, porte, armoire, tapis, lit, lavabo, porte, escalier, machine à laver, table, cuisinière, armoire. Như vậy chúng ta sẽ có các cái đồ vật như là armoire là một cái tủ để đựng đồ. Lit là giường, bibliothèque là một cái kệ sách. Fauteuil là cái ghế dựa, ghế bành, cái ghế salon mà cho một người ngồi. Escalier là cầu thang bộ. Porte là cái cửa chính, cửa lớn. Tapis là cái thảm. Lit là giường. Lavabo là cái kệ rửa ở trong nhà tắm. Machine à laver là cái máy giặt. Machine à laver các bạn lưu ý là máy giặt nhá, nó không phải là máy rửa chén đâu. Machine à laver, máy giặt. Table là cái bàn. Cuisinière là bếp. Ensuite, on va faire le vocabulaire sur les animaux. Tiếp theo chúng ta sẽ có các cái từ vựng về các con vật. Và bây giờ mình sẽ đọc cho các bạn theo hàng và từ trên xuống dưới. Pour la première fois, cho lần đầu tiên. Le chat, la vache. Le chien, le cheval. L'oiseau, le porc. La tortue, la poule. Le poisson, le canard, l'éléphant, l'ours, le lion, le rhinocéros, le serpent, le singe. La deuxième fois.
le chat, la vache, le chien, le cheval, l'oiseau, le porc, la tortue, la poule, le poisson, le canard, l'éléphant, l'ours, le lion, le rhinocéros, le serpent, le singe. Các bạn lưu ý hai từ ở chỗ các cái động vật hoang dã là con gấu và con tê giác. Thì các bạn thấy là l'ours và rhinocéros. Đây là những cái trường hợp hiếm hoi mà chúng ta sẽ đọc chữ S ở cuối. Chúng ta đọc lại một lần nữa. Lần thứ 3. Le chat, la vache, le chien, le cheval, l'oiseau, le porc, la tortue, la poule, le poisson, le canard, l'éléphant, l'ours, le lion, le rhinocéros, le serpent, le singe. Et pour la quatrième fois, on va faire rapidement. Đến lần cuối cùng thì sẽ đọc nhanh và các bạn chỉ cần nghe. Le chat, la vache, le chien, le cheval, l'oiseau, le porc, la tortue, la poule, le poisson, le canard, l'éléphant, l'ours, le lion, le rhinocéros, le serpent et le singe. Ensuite, on va voir le vocabulaire sur la météo. Tiếp theo chúng ta sẽ xem một số các cái từ vựng dùng để nói về thời tiết. Mình sẽ đọc cho các bạn từ trên xuống dưới và 4 lần. Le soleil, la pluie, les nuages, l'orage, le verglas, la neige, l'arc-en-ciel. Các bạn nhớ là chỗ này đọc nối. Le vent, la chaleur, le froid. Deuxième fois, lần thứ 2. Le soleil, la pluie, les nuages, l'orage, le verglas, la neige, l'arc-en-ciel, le vent, la chaleur, le froid. Lần thứ 3. Le soleil, la pluie, les nuages, l'orage, le verglas, la neige, l'arc-en-ciel, le vent, la chaleur, le froid. Et pour la quatrième fois, on va faire rapidement. Và lần thứ 4 thì chúng ta sẽ nghe nhanh hơn. Le soleil, la pluie, les nuages, l'orage, le verglas, la neige, l'arc-en-ciel, le vent, la chaleur, le froid. On vient de finir une autre partie de vocabulaire. Chúng ta vừa kết thúc phần thứ 2 của những cái từ vựng cần cho trình độ A1. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi từ đầu đến cuối. La prochaine fois, on va continuer avec d'autres parties. Lần tới thì chúng ta sẽ tiếp tục với những cái từ khác nữa. Vous pouvez essayer à répéter beaucoup de fois et en regardant les images, les dessins, essayez à retenir par cœur les mots sans répéter trop le vietnamien quand vous prononcez des mots. Và các bạn cố gắng là khi mà luyện phát âm về các cái từ vựng này thì chúng ta cố gắng ghi nhận luôn, nhớ được các cái hình ảnh. Đối với cái từ đó là chúng ta có thể liên tưởng đến cái hình ảnh đó ngay. Donc comme ça, vous ne faites pas la traduction quand vous apprenez le vocabulaire. Nếu mà các bạn làm được cái việc đó đều đặn thường xuyên thì các bạn sẽ tránh được cái tình trạng là dịch từ khi học. Thì chúng ta sẽ ít bị phụ thuộc vào các cái ngôn ngữ trung gian hơn. Cái việc mà hệ thống hay cái việc phát triển từ vựng cho tiếng Pháp thì nó hoàn toàn độc lập với các cái thứ tiếng khác. Đặc biệt là khi chúng ta nói và kể cả là khi chúng ta bắt đầu nghe người Pháp nói thì chúng ta cũng tránh được cái tình trạng là chúng ta cố dịch lại được tất cả những cái nội dung đó để hiểu. Comme ça. Donc ça c'est une méthode naturelle comme des petits enfants qui apprennent à retenir le vocabulaire même ils sont français. Đây là cái phương pháp học từ vựng tự nhiên giống như là
Các bạn tưởng tượng là một cái đứa trẻ con sinh ra ở Pháp thì nó không thể nào mà nó có thể biết hết tất cả những cái từ vựng tiếng Pháp ngay được, và nó cũng sẽ học từ từ. Và cái phương pháp học là nhìn vào hình đó và liên tưởng. Một đứa trẻ con Pháp thì không thể nào mà nó dạy cho nó tiếng Việt xong rồi từ tiếng Việt nó học sang tiếng Pháp. Thì chúng ta cũng sẽ làm tương tự cái cách đó, là chúng ta học y chang như vậy, chúng ta học y hệt như vậy, là nhìn vào cái hình và chúng ta biết ngay cái từ đó có nghĩa là gì. Comme ça c'est mieux pour votre mémoire. Và như vậy nó sẽ tốt cho cái phần trí nhớ các bạn hơn. Alors par exemple, si vous essayez à faire des phrases, donc vous regardez sur l'image et vous choisir des détails pour parler, comme ça c'est mieux. Cách khi mà các bạn muốn đặt một cái câu hay bắt đầu tập đặt câu đi chẳng hạn, thì các bạn cũng quan sát những cái hình ảnh và các bạn chọn lọc ra các cái từ vựng phù hợp để các bạn tạo lập câu, thay vì chúng ta cố gắng là dịch các cái từ đó ra tiếng Việt. Comme ça. Merci de votre attention. À la prochaine fois. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết tập này và chúc các bạn học thật là tốt. Alors, à la prochaine fois sur notre chaîne de podcast de Viti Rouge.